Xin chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh podcast của Pink Style. Có những cái tên không chỉ để gọi, mà để khắc ghi vào lịch sử. Có những hành trình không chỉ được đo bằng những tấm huy chương, mà bằng cả mồ hôi, nước mắt, của vinh quang và cả những quyết định nghiệt ngã. Trong làng thể thao Việt Nam, có một cái tên đã trở thành biểu tượng cho ý chí sắt đá, tài năng thiên bẩm và một tình yêu bất diệt với trái bóng nhựa. Người đã biến tiếng khóc của sự chờ đợi thành tiếng reo vỡ òa của chiến thắng sau gần 3 thập kỷ. Người đã từ một nhà vô địch trên đỉnh vinh quang trở thành một người thầy thầm lặng kiến, tạo nên những nhà vô địch. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lật dở lại từng trang trong bản hùng ca về một tượng đài, một huyền thoại sống, Vũ Mạnh Cường. Vũ Mạnh Cường sinh năm 1972 tại Hải Dương. Trong những con ngõ nhỏ mà tiếng bóng bàn lạch cạch đã trở thành một phần của ký ức, cậu bé Vũ Mạnh Cường ra đời. Vùng đất này từ lâu đã được mệnh danh là cái nôi của bóng bàn Việt Nam, nơi tài năng có thể nảy mầm trên từng góc phố, nơi những cây vợt tự chế và những chiếc bàn xi măng có thể tạo ra những nhà vô địch. Thế nhưng, một sự thật thú vị là dòng máu chảy trong huyết quản cậu bé Cường ngày ấy lại thuộc về sân cỏ. Cha anh, ông Vũ Mạnh Hùng, là một tay sút cự phách của tỉnh, một niềm tự hào của bóng đá Hải Dương. Con đường trở thành cầu thủ nối nghiệp cha của Vũ Mạnh Cường dường như đã được định sẵn. Cậu bé Cường ngày ấy cũng mê trái bóng tròn, cũng mơ về những trận cầu nảy lửa và tiếng hò reo của khán giả. Chúng ta hãy thử tưởng tượng điều gì sẽ xảy ra nếu cậu bé Cường ngày ấy chọn sân cỏ. Liệu Việt Nam có mất đi một huyền thoại bóng bàn để có thêm một danh thủ bóng đá? Nhưng định mệnh đôi khi lại nằm trong ánh mắt và niềm tin của một người mẹ. Chính mẹ anh, với một tình yêu đặc biệt và một sự quan sát tinh tế, đã nhìn thấy ở con trai mình những tố chất khác biệt. Bà thấy một cậu bé có đôi tay khéo léo, có phản xạ nhanh nhạy và một sự tập trung đáng kinh ngạc, những phẩm chất vàng của một tay vợt. Bà mong muốn anh theo nghiệp bóng bàn. Lời của mẹ, tình yêu của mẹ đã tạo ra một ngã rẽ lịch sử. Năm 9 tuổi, Vũ Mạnh Cường gác lại quả bóng tròn để làm quen với cây vợt và trái bóng nhựa nhỏ bé. Một quyết định có vẻ đơn giản, nhưng nó đã khởi đầu cho một hành trình vĩ đại. Con đường đến đỉnh cao là một hành trình của sự cô độc và kỷ luật thép. Nếu bóng đá là cuộc chơi của tập thể, của những pha phối hợp và sự yểm trợ từ đồng đội, thì bóng bàn là cuộc đối đầu của cá nhân, nơi bản lĩnh, trí tuệ và ý chí được thử thách đến tột cùng trong một không gian chỉ vài mét vuông. Cùng lứa với anh có biết bao tài năng, nhưng ngọn lửa đam mê và sự khổ luyện đến tàn nhẫn mới có thể tạo ra sự khác biệt. Và ngọn lửa ấy đã bùng cháy. Bằng sự chăm chỉ không biết mệt mỏi, năm 17 tuổi, Vũ Mạnh Cường đã được gọi vào đội tuyển quốc gia tham dự SEA Games 15. Và chỉ 2 năm sau, ở tuổi 19, anh bước lên đỉnh cao nhất của bóng bàn Việt Nam. Lần đầu tiên giành chức vô địch quốc gia. Một lần có thể là may mắn, nhưng 7 lần vô địch đơn nam quốc gia, đó là sự thống trị tuyệt đối của một vị vua trên ngai vàng của mình. Vậy, điều gì đã tạo nên một Vũ Mạnh Cường đáng sợ đến thế trên bàn đấu? Đầu tiên, đó là lợi thế trời cho của một tay vợt kèo trái. Trong một thế giới mà đa số VDV thuận tay phải, những đường bóng của anh có quỹ đạo và độ xoáy ngược tự nhiên, luôn đẩy đối thủ vào thế bị động, phá vỡ mọi thói quen và tính toán của họ. Đó là một món quà của tạo hóa. Nhưng lợi thế sẽ mãi là lý thuyết nếu không có vũ khí để biến nó thành chiến thắng. Và vũ khí làm nên thương hiệu của Vũ Mạnh Cường chính là những cú giật tay trái đầy uy lực, đặc biệt là cú giật thuận tay forehand của một người chơi tay trái, mạnh như một tia sét đánh xuống bàn đấu, khiến đối thủ chỉ có thể đứng nhìn trong bất lực. Để có được cú đấm sấm sét đó, anh đã phải trả giá bằng một quá trình khổ luyện phi thường. Một quá trình mà khi nghe lại, chúng ta không khỏi rùng mình. Trung bình mỗi ngày, anh giật từ 7.500 đến 10.000 quả bóng. Hãy dừng lại một chút và hình dung con số đó. Nếu mỗi quả bóng mất 3 giây để thực hiện, thì anh đã dành ra ít nhất 6-8 tiếng đồng hồ mỗi ngày chỉ để lặp đi, lặp lại một động tác duy nhất. Khối lượng tập luyện đó chiếm tới 70% thời gian trong ngày của anh. Nó tương đương với việc một người lính bắn hàng vạn viên đạn để trở thành xạ thủ, hay một nghệ sĩ dương cầm luyện tập hàng nghìn giờ để có một bản nhạc hoàn hảo. Đó là sự đánh đổi cả tuổi thanh xuân, là những vết chai sạn trên tay, là những cơn đau nhức cơ bắp triền miên,
sức mạnh ấy lớn đến mức mỗi khi anh thi đấu, người ta thường nghe thấy tiếng rít đặc trưng của đế giày miết trên sàn đấu, một âm thanh báo hiệu một đòn tấn công hủy diệt sắp được tung ra. Âm thanh đó đã trở thành nỗi ám ảnh của biết bao đối thủ. Nhưng Vũ Mạnh Cường không chỉ là một cỗ máy tấn công, anh là một chiến lược gia tại bàn đấu. Anh là khắc tinh của những tay vợt phòng ngự cắt bóng, chopping, khó chịu nhất, mà điển hình là Richard Gonzalez của Philippines. Vũ Mạnh Cường là tay vợt Việt Nam duy nhất chưa từng thất bại trước bậc thầy phòng ngự này. Trí tuệ của anh còn thể hiện qua một thói quen độc đáo. Trước mỗi trận đấu, anh thường đổ một chút nước xuống gầm bàn và di đế giày vào đó. Đó không phải là mê tín, mà là sự tính toán của một đại kiện tướng. Anh hiểu rằng để tung ra những cú giật toàn lực, bộ chân phải có độ bám và sự trụ vững tối đa. Một chi tiết nhỏ nhưng nó cho thấy sự cẩn trọng và tư duy của một nhà vô địch thực thụ, một người không cho phép có dù chỉ một sai số nhỏ nhất. Và những vũ khí tối thượng đó đã đưa anh đến với đỉnh vinh quang. Đáng nhớ nhất, xúc động nhất chính là khoảnh khắc lịch sử tại SEA Games 18 ở Chiang Mai, Thái Lan, năm 1995. Hãy quay ngược thời gian 20 năm sau, ngày đất nước thống nhất, 28 năm ròng rã, bóng bàn Việt Nam vẫn khắc khoải một cơn khát vàng ở nội dung đơn nam danh giá tại đấu trường khu vực. 28 năm của những hy vọng rồi lại thất vọng, của những tiếc nuối và chờ đợi. Và rồi, Vũ Mạnh Cường, chàng trai 23 tuổi đến từ Hải Dương, bước vào trận chung kết. Hàng triệu trái tim người hâm mộ Việt Nam nín thở, hướng về Thái Lan qua màn hình TV. Đó không còn là một trận đấu cá nhân, mà là khát vọng của cả một dân tộc, là niềm tự hào bị tổn thương đang chờ được hàn gắn. Để rồi khi pha bóng cuối cùng kết thúc, khi anh giơ cao tay chiến thắng, cả đất nước vỡ òa. Đó không chỉ là giọt mồ hôi của nhà vô địch, mà là giọt nước mắt hạnh phúc của hàng triệu con tim. Vũ Mạnh Cường đã làm được điều đó. Anh đã mang về tấm huy chương vàng lịch sử, đưa bóng bàn Việt Nam trở lại bản đồ khu vực. Tưởng chừng đó đã là đỉnh cao. Nhưng 6 năm sau, tại SEA Games 21 năm 2001 tổ chức tại Malaysia, anh lại tạo nên một cú sốc lớn hơn. Khi đó, cục diện bóng bàn Đông Nam Á đã thay đổi với cơn bão các tay vợt gốc Trung Quốc nhập tịch cho Singapore. Họ mang đến một đẳng cấp khác, một lối chơi hiện đại và áp đảo. Không ai tin một tay vợt thuần Việt có thể tranh chấp ngôi vô địch. Nhưng Vũ Mạnh Cường, bằng bản lĩnh của một tượng đài, đã đứng vững như một ngọn cờ đầu, vượt qua đối thủ nhập tịch của Singapore ở bán kết, trước khi hạ gục tay vợt Indonesia Ismu Harinto ở chung kết để lần thứ hai đăng quang. Tấm huy chương vàng ấy còn quý hơn vàng. Nó khẳng định giá trị và bản lĩnh của con người Việt Nam. 21 năm thi đấu đỉnh cao, 3 huy chương vàng, 3 huy chương bạc, 3 huy chương đồng SEA Games, một di sản đồ sộ. Vinh quang là thế, nhưng cuộc đời không phải lúc nào cũng trải hoa hồng. Sau khi giải nghệ, anh trở về quê hương, công tác tại Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch Hải Dương với vai trò Hellover trưởng. Người ta nghĩ rằng một tượng đài như anh sẽ có một vị trí xứng đáng, một cuộc sống viên mãn. Nhưng hào quang của nhà vô địch dường như không thể chiến thắng được những con số lạnh lùng trên bảng lương. Anh đối mặt với một thực tế phũ phàng. Mức đãi ngộ hàng tháng chỉ vỏn vẹn 2 triệu đồng. 2 triệu đồng cho một huyền thoại, cho người đã mang vinh quang về cho Tổ quốc. Con số đó không chỉ là sự khó khăn về kinh tế, nó còn là một nỗi đau, một sự chạnh lòng. Làm sao một người đàn ông có thể lo cho gia đình, cho vợ con với mức thu nhập ấy? Làm sao ngọn lửa đam mê có thể cháy mãi khi cơm áo không đùa với khách thơ? Đây là một thực tế buồn không chỉ của riêng Vũ Mạnh Cường, mà còn của rất nhiều VDV Việt Nam thời bấy giờ. Họ cống hiến cả tuổi xuân, đánh đổi mồ hôi và cả máu, nhưng khi lùi về phía sau, cuộc sống của họ lại vô cùng bấp bênh. Và rồi năm 2008, một quyết định gây chấn động được đưa ra. Vũ Mạnh Cường, vị vua ở Vương quốc Hải Dương, đã từ bỏ tất cả. Anh rời bỏ vị trí an toàn, rời bỏ danh vị tượng đài ở quê nhà để đến với một nơi vô danh, CLB TT Hà Nội. Một câu lạc bộ vừa mới ra đời, không tên tuổi, không cơ sở vật chất, không một vận động viên nào ra hồn. Đó là một canh bạc. Anh đưa cả gia đình về Hà Nội, không chỉ vì một tương lai kinh tế tốt hơn. Lý do lớn nhất, như anh chia sẻ, là để được toàn tâm toàn ý gắn bó với việc đào tạo các vận động viên trẻ. Anh muốn xây dựng một điều gì đó của riêng mình,
một di sản mới. Cuộc đối đầu lớn nhất trong sự nghiệp của anh lúc này không còn diễn ra trên bàn đấu, mà là cuộc đấu tranh thầm lặng với chính những rào cản để theo đuổi lý tưởng. Những ngày đầu ở Hà Nội T là vô vàn gian khó. Đó là một sự khởi đầu từ con số không theo đúng nghĩa đen. Lần đầu dẫn quân đi đánh giải, đội chỉ có 5 VDV, trong đó có cả con trai anh và 2 VDV phải đi mượn từ đội khác. Anh đã phải chạy đôn chạy đáo khắp nơi, từ Nam Định, Bình Dương đến Đắk Lắk, Pleiku, để tìm kiếm học trò. Anh không chỉ tuyển sinh, anh phải đi xin quân. Anh dùng chính uy tín của mình thuyết trình khô cả cổ họng để các gia đình tin tưởng giao con. Chưa có bất cứ thành tích nào, anh vẽ ra cho họ một viễn cảnh, không phải bằng lời hứa, suông, mà bằng chính ngọn lửa trong ánh mắt và sự tận tâm của mình. Và ngọn lửa đam mê của người thầy ấy đã được đền đáp. Dưới bàn tay của Vũ Mạnh Cường, Hà Nội T và T từ con số không đã vươn lên thành một thế lực, một lò đào tạo VDV hàng đầu Việt Nam. Anh không chỉ là một huấn luyện viên trên giấy tờ, anh là người thầy đúng nghĩa. Người ta vẫn thấy hình ảnh người đàn ông ấy trực tiếp lăn lộn từ bàn bóng đầu dãy xuống cuối dãy, làm quân xanh cho các học trò, thị phạm từng động tác, chỉnh sửa từng cú đánh. Anh truyền cho họ không chỉ kỹ thuật, mà cả ý chí và bản lĩnh của một nhà vô địch. Để rồi, khoảnh khắc đẹp nhất, thiêng liêng nhất trong sự nghiệp huấn luyện của anh đã đến, tạo nên một vòng tròn lịch sử đầy cảm xúc. Tại SEA Games 30 2023, trên đất Campuchia, hai học trò cưng của anh là Đinh Anh Hoàng và Trần Mai Ngọc đã xuất sắc giành tấm huy chương vàng lịch sử ở nội dung đôi nam nữ. Khoảnh khắc ấy, người ta thấy hình ảnh Vũ Mạnh Cường ngồi trên hàng ghế chỉ đạo, ánh mắt rưng rưng. Có lẽ anh đã thấy lại chính mình của 26 năm về trước, tại SEA Games 1997, khi anh cùng đồng đội Ngô Thu Thủy cũng đứng trên đỉnh vinh quang ở chính nội dung này. Lịch sử đã được viết lại một cách ngoạn mục bởi chính những người học trò do anh vun đắp. Di sản của Vũ Mạnh Cường giờ đây không còn nằm trong phòng truyền thống. Nó đang sống, đang tỏa sáng và đang được viết tiếp bởi thế hệ kế cận. Anh không chỉ là một nhà vô địch, anh đã trở thành một người kiến tạo nên những nhà vô địch. Bóng bàn đã là máu thịt, là cuộc sống của Vũ Mạnh Cường. Khi một phóng viên hỏi về con người anh khi không cầm vợt, anh chỉ trả lời đơn giản: hãy cứ để bóng bàn nói về tôi. Và đúng vậy, bóng bàn đã, đang và sẽ mãi nói về anh. Nó nói về một cậu bé Hải Dương dám đi theo tiếng gọi của đam mê. Nó nói về một nhà vô địch đã mang về vinh quang lịch sử cho Tổ quốc sau gần 3 thập kỷ chờ đợi. Nó nói về một người thầy vĩ đại, người đã chấp nhận từ bỏ hào quang quá khứ để làm lại từ đầu, và thành công trong việc chuyển hóa di sản cá nhân thành một giá trị tập thể, thắp lên ngọn lửa cho những thế hệ mai sau. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe câu chuyện về tượng đài Vũ Mạnh Cường. Đừng quên nhấn like, share và subscribe kênh Pink Styles để không bỏ lỡ những hành trình truyền cảm hứng tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.